thị trường bất động sản Việt Nam đang bước vào một giai đoạn chuyển mình mạnh mẽ. Khi luật đất đai 2024 chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2025, thì mọi ánh mắt đều đổ dồn về mốc ngày 1 tháng 1 năm 2026, thời điểm bảng giá đất mới được áp dụng trên toàn quốc. Đây không chỉ là một thay đổi pháp lý thông thường, mà là bước ngoặt định hình lại giá trị thật của đất đai trong nhiều năm tới. Chính vì vậy, trong giới đầu tư, môi giới hay ngay cả người dân đang chuẩn bị làm sổ đỏ, câu chuyện giá đất tăng đang trở thành chủ đề nóng nhất hiện nay. Trên các diễn đàn nhà đất, vô số câu hỏi được đặt ra. Nếu tôi làm sổ đỏ sau 2025, có phải nộp thêm hàng trăm triệu không? Liệu bảng giá đất mới có tiệm cận giá thị trường thật sự không? Và Nguyễn Tâm luôn theo sát những thay đổi về chính sách đất đai sẽ giúp bạn giải đáp toàn bộ thắc mắc đó. Bởi theo tinh thần của luật đất đai mới, từ năm 2026, bảng giá đất sẽ được xây dựng sát hơn với giá thị trường, thay vì chênh lệch lớn như hiện nay. Điều này đồng nghĩa, chi phí làm sổ đỏ, tiền sử dụng đất, lệ phí trước bạ, tất cả đều có thể tăng mạnh. Nếu bạn chậm trễ, chỉ vài tháng thôi, chi phí có thể đội lên hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đồng cho cùng một mảnh đất. Bảng giá đất cũ chỉ còn hiệu lực đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025. Bạn có biết không? Theo khoản 1 điều 257 của luật đất đai 2024, bảng giá đất hiện hành, tức là bảng giá do Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố ban hành theo luật đất đai 2013, chỉ được phép áp dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025. Nói cách khác, năm 2025 là năm cuối cùng người dân còn được tính tiền sử dụng đất, lệ phí và thuế theo bảng giá cũ, vốn thấp hơn nhiều so với giá thị trường hiện nay. Nhưng kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, mọi thứ sẽ thay đổi. Các địa phương buộc phải ban hành bảng giá đất mới theo luật đất đai 2024, và lần này, giá nhà nước quy định sẽ tiến sát với giá mua bán thực tế trên thị trường. Theo công văn 5774 của Bộ Tài nguyên và Môi trường năm 2024, cũng đã chỉ đạo rõ các tỉnh, thành phải rà soát và điều chỉnh bảng giá đất, tránh để tình trạng giá nhà nước thấp bất thường so với giá thật ngoài thị trường. Điều đó đồng nghĩa rằng, mốc ngày 31 tháng 12 năm 2025 chính là ranh giới vàng giữa giá đất cũ và giá đất mới. Qua mốc này, mọi hồ sơ làm sổ đỏ, chuyển nhượng, sang tên hay nộp tiền sử dụng đất đều sẽ phải áp dụng bảng giá đất mới cao hơn đáng kể. Chỉ cần nộp hồ sơ chậm sau ngày này, chi phí có thể tăng thêm hàng chục đến hàng trăm triệu đồng cho cùng một mảnh đất. Vàng có thể giảm, đất có thể đóng băng. Bạn đang băn khoăn không biết đầu tư vàng hay đất? Hãy đầu tư vào bất động sản online. Đó chính là các video như bạn đang xem. Nghĩ lớn hành động nhỏ luôn mang thành công đến cho bạn. Bạn nhớ nhé, nghĩ lớn hành động nhỏ. Đừng bỏ ra tiền tỷ làm chi cho đau đầu bạn nha. Chỉ cần học một kỹ năng có thể giúp bạn làm việc trong nhiều lĩnh vực, từ xây dựng thương hiệu cá nhân, làm việc trên Upwork hay kiếm tiền trên YouTube đều cần nó. Đó chính là video editing. Bạn có thể sử dụng Velba để tạo video, bạn vẫn cần phải chỉnh sửa lại. Vì vậy, hãy học một kỹ năng có thể giúp bạn làm việc ở mọi lứa tuổi, không kể già trẻ lớn bé. Và bây giờ mới là điều quan trọng, bạn được bonus 1.000 phông chữ để thỏa sức sáng tạo. Hãy nhanh tay nhấn vào đường link bên dưới để được nhận ưu đãi cho 100 người đầu tiên các bạn nha. Vì sao bảng giá đất mới chắc chắn sẽ leo thang? Tiệm cận giá thị trường. Nếu trước đây, bảng giá đất chỉ được điều chỉnh 5 năm một lần, thì theo khoản 3 điều 159 của luật đất đai 2024, từ năm 2026, giá đất sẽ được cập nhật hàng năm để phản ánh đúng biến động thực tế của thị trường. Đây là bước thay đổi lớn thể hiện quyết tâm của nhà nước trong việc đưa giá đất về giá trị thật minh bạch hơn, công bằng hơn và hạn chế thất thu ngân sách. Tuy nhiên, cũng chính vì tiệm cận giá thực tế, bảng giá đất mới chắc chắn sẽ cao hơn đáng kể so với giai đoạn 2019 đến 2024, khi giá nhà nước hiện nay vẫn thấp hơn thị trường tới 30 đến 60% ở nhiều khu vực. Điều đó đồng nghĩa, nếu trước đây bạn làm sổ đỏ, tính thuế hay lệ phí theo giá thấp, thì trong thời gian tới, mọi khoản này sẽ được tính theo giá sát với thực tế mua bán, và tất nhiên, con số phải nộp sẽ lớn hơn nhiều. Bỏ khung giá đất. Trước đây, nhà nước sử dụng khung giá đất như một giới hạn trần, buộc các địa phương phải định giá trong khoảng đó. Cách làm này khiến giá nhà nước luôn thấp hơn thị trường, thậm chí chỉ bằng một nửa giá giao dịch thực tế. Nhưng từ năm 2026, luật đất đai 2024 đã chính thức xóa bỏ cơ chế khung giá đất. Thay vào đó, mỗi tỉnh, thành phố sẽ được chủ động xây dựng bảng giá riêng,
song phải dựa trên các phương pháp định giá khoa học và tham khảo giá giao dịch thật trên thị trường. Các phương pháp định giá bao gồm: phương pháp so sánh, đối chiếu với giá đất tương tự đã giao dịch; phương pháp thu nhập, tính theo lợi nhuận từ việc sử dụng đất; phương pháp thặng dư, tính theo giá trị phát triển dự án trừ chi phí; và hệ số điều chỉnh giá đất, được điều chỉnh linh hoạt hàng năm. Nhờ đó, bảng giá đất mới sẽ phản ánh đúng giá trị từng khu vực, đặc biệt là ở các vùng nóng như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng hay Bình Dương, nơi tốc độ đô thị hóa và nhu cầu sở hữu đất ngày càng tăng. Khi khung giá bị xóa bỏ và bảng giá được kéo sát với thị trường, điều gần như chắc chắn là giá đất trong bảng mới sẽ tăng mạnh, kéo theo chi phí làm sổ đỏ, thuế và lệ phí cũng leo thang tương ứng. Ai sẽ bị ảnh hưởng trực tiếp khi bảng giá đất mới có hiệu lực? Không phải ai cũng bị tác động như nhau, nhưng có 3 nhóm người chắc chắn sẽ đau ví nếu chậm làm thủ tục trước ngày 31 tháng 12 năm 2025. Cùng xem bạn có nằm trong số này không nhé. Người đang sử dụng đất nhưng chưa có sổ đỏ, cấp lần đầu. Đây chính là nhóm chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Khi làm sổ đỏ, người dân phải nộp các khoản tiền như tiền sử dụng đất, lệ phí trước bạ, thuế liên quan đến quyền sử dụng đất. Cả những khoản này đều được tính theo bảng giá đất tại thời điểm nộp hồ sơ. Nếu nộp trước ngày 31 tháng 12 năm 2025, bạn vẫn được áp dụng bảng giá cũ thấp hơn nhiều. Nhưng nếu nộp sau ngày 1 tháng 1 năm 2026, mọi thứ sẽ tính theo bảng giá mới, có thể cao hơn gấp rưỡi, thậm chí gấp đôi. Một vài tháng chần chừ thôi cũng có thể khiến bạn mất thêm hàng trăm triệu đồng cho cùng một mảnh đất. Người đang có nhu cầu tách thửa, hợp thửa hoặc chuyển mục đích sử dụng đất. Đây là nhóm thường bị vướng khi giá đất tăng. Các khoản thuế, phí, tiền chuyển mục đích đều tính dựa trên giá đất. Nếu bạn đang định tách thửa, hợp thửa hay chuyển từ đất nông nghiệp sang đất ở mà để hồ sơ sang năm 2026, số tiền cần nộp có thể đội lên đáng kể, ảnh hưởng trực tiếp đến kế hoạch tài chính gia đình. Người mua đất nhưng chưa sang tên. Rất nhiều người lầm tưởng rằng ký hợp đồng chuyển nhượng trước 2026 là đủ để giữ giá cũ. Thực tế không phải vậy. Luật quy định thời điểm tính nghĩa vụ tài chính là khi bạn nộp hồ sơ đăng ký sang tên, chứ không phải khi ký hợp đồng. Nghĩa là, dù bạn đã ký giấy bán đất từ năm 2025, nhưng nếu sang tên sau ngày 1 tháng 1 năm 2026, vẫn phải áp dụng bảng giá mới cao hơn rất nhiều. Đây chính là cái bẫy thời gian mà nhiều người không để ý, để rồi phải trả thêm hàng chục triệu đồng chỉ vì trễ vài ngày. Chậm 1 năm mất trăm triệu. Hãy thử một ví dụ đơn giản để thấy rõ con số này không hề nhỏ. Tại Hà Nội, giá đất ở quận Hoàng Mai theo bảng giá đất giai đoạn 2020 đến 2024 hiện chỉ khoảng 24 đến 26 triệu đồng trên mét vuông. Nhưng thực tế, giá thị trường khu vực này đã lên tới 70 đến 80 triệu đồng trên mét vuông. Theo quy định mới, nếu bảng giá đất năm 2026 được xây dựng tiệm cận 70% giá thị trường, thì giá tính tiền sử dụng đất có thể tăng lên 45 đến 50 triệu đồng trên mét vuông, tức là gần gấp đôi hiện nay. Giờ hãy tưởng tượng, một hộ gia đình có mảnh đất 100 mét vuông đất ở đô thị. Nếu làm sổ đỏ trước ngày 31 tháng 12 năm 2025, tiền sử dụng đất chỉ khoảng 200 đến 250 triệu đồng. Nhưng nếu để sang sau ngày 1 tháng 1 năm 2026, con số này có thể vọt lên 400 đến 500 triệu đồng. Chỉ chậm 1 năm, chi phí đội thêm 200 đến 300 triệu đồng, tương đương giá của một chiếc ô tô mới hoặc một căn hộ nhỏ ở ngoại thành. Một quyết định chậm trễ hôm nay có thể khiến bạn phải mất cả trăm triệu ngày mai. Vì vậy, nếu đang có kế hoạch làm sổ đỏ, 2025 chính là thời điểm vàng để hành động trước khi bảng giá đất mới leo thang, làm thay đổi hoàn toàn bài toán chi phí của bạn. Áp lực tài chính và rủi ro thị trường ngắn hạn. Tuy nhiên, mọi thay đổi đều có cái giá của nó. Trong giai đoạn chuyển tiếp 2025 đến 2026, người dân và nhà đầu tư sẽ phải đối mặt với áp lực tài chính không nhỏ. Những ai chưa hoàn tất thủ tục sổ đỏ trước thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2025 sẽ phải nộp thêm một khoản tiền đáng kể, đôi khi lên đến hàng trăm triệu đồng do bảng giá mới tăng cao. Đối với nhà đầu tư, chi phí pháp lý và thuế tăng kéo theo giá thành sản phẩm bất động sản cũng tăng. Điều này có thể khiến giá bán ra cao hơn, thanh khoản chậm hơn, tạo sức ép tạm thời lên thị trường. Tuy vậy, về dài hạn, đây vẫn là bước điều chỉnh cần thiết để thị trường phát triển lành mạnh, minh bạch và bền vững hơn.
Trong bối cảnh bảng giá đất mới sẽ được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, 2025 chính là năm vàng để người dân hoàn tất thủ tục làm sổ đỏ. Hành động sớm không chỉ giúp tiết kiệm chi phí mà còn bảo vệ giá trị tài sản trước khi mặt bằng giá đất tăng mạnh. Trước hết, người dân nên chủ động chuẩn bị hồ sơ càng sớm càng tốt. Ở nhiều địa phương, quy trình cấp sổ đỏ có thể kéo dài từ 3 đến 6 tháng, tùy theo mức độ phức tạp của hồ sơ. Nếu đợi đến quý tư năm 2025 mới nộp, khả năng cao hồ sơ sẽ bị chuyển sang năm 2026 khi bảng giá đất mới đã có hiệu lực và mọi chi phí đều tăng. Do đó, việc rà soát lại giấy tờ, xác định rõ nguồn gốc đất, hoàn tất nghĩa vụ tài chính ngay từ đầu năm 2025 là bước đi khôn ngoan để tránh rủi ro. Tiếp đó, nên ưu tiên xử lý những trường hợp có thể hoàn thiện nhanh, chẳng hạn như đất đã có giấy tờ mua bán, chuyển nhượng hợp pháp, đất ở ổn định, không tranh chấp, không vướng quy hoạch, hoặc đất đã nộp một phần tiền sử dụng đất và chỉ còn hoàn tất thủ tục cuối cùng. Những hồ sơ này thường được giải quyết nhanh hơn, giúp người dân về đích kịp trước thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2025. Bên cạnh đó, việc tham khảo ý kiến từ các chuyên gia pháp lý hoặc văn phòng đăng ký đất đai là rất cần thiết. Luật đất đai 2024 mang theo nhiều quy định mới từ phương pháp định giá, phân loại đất đến điều kiện cấp giấy chứng nhận, khiến không ít người dân dễ gặp sai sót trong hồ sơ. Một đơn vị tư vấn chuyên nghiệp sẽ giúp kiểm tra, chuẩn hóa giấy tờ, rút ngắn thời gian xử lý và đảm bảo hồ sơ được nộp đúng hạn trước thời điểm vào ngày 31 tháng 12 năm 2025. Tóm lại, làm sổ đỏ sớm không chỉ là giải pháp tiết kiệm hàng trăm triệu đồng, mà còn là bước bảo vệ tài sản hợp pháp và ổn định tài chính gia đình. Trong cuộc đua với thời gian này, ai hành động sớm người đó sẽ là người thắng cuộc. Cơ hội hay thách thức? Sự thay đổi của bảng giá đất mới giống như một làn sóng lớn đang đến gần, và cách chúng ta đón nhận nó sẽ quyết định ai là người hưởng lợi, ai là người chịu thiệt. Với nhà nước, đây là bước tiến tất yếu trên con đường minh bạch hóa thị trường đất đai. Khi giá nhà nước dần tiệm cận giá thị trường, việc quản lý, thu thuế hay bồi thường sẽ trở nên công bằng và rõ ràng hơn, giúp ngăn chặn tình trạng hai giá tồn tại suốt nhiều năm qua. Nhưng với người dân, đây lại là thử thách tài chính không nhỏ. Bảng giá đất mới đồng nghĩa với việc chi phí làm sổ đỏ, chuyển nhượng, nộp thuế, lệ phí đều tăng theo. Tuy nhiên, nếu nhìn ở góc độ tích cực, đây cũng chính là cơ hội để ổn định quyền sở hữu, hợp thức hóa tài sản và bảo vệ giá trị đất đai trước khi luật mới làm thay đổi toàn bộ mặt bằng giá. Trong giai đoạn chuyển mình này, thời gian chính là yếu tố quyết định. Ai hành động sớm, người đó được hưởng lợi. Ai chậm trễ, có thể sẽ phải trả giá đắt. Đừng để chậm một bước trở thành tiếc nuối cả đời. Với nhiều người, đây là cơ hội cuối cùng để hợp thức hóa quyền sử dụng đất và sở hữu tài sản với chi phí thấp nhất. Bởi khi giá đất được điều chỉnh tiệm cận với giá thị trường, mọi khoản chi phí liên quan từ làm sổ đỏ, chuyển nhượng, thuế đến lệ phí trước bạ đều sẽ tăng vọt theo cấp số nhân. Làm sổ đỏ không chỉ là nghĩa vụ pháp lý, mà còn là cách bảo vệ giá trị tài sản và quyền lợi của chính mình. Mỗi ngày chần chừ, giá đất có thể nhích thêm một bậc. Mỗi năm trôi qua, bạn có thể mất thêm hàng trăm triệu đồng chỉ vì chưa kịp hoàn thiện một bộ hồ sơ. Trong bối cảnh thị trường đang thay đổi từng ngày, hành động sớm chính là đầu tư khôn ngoan nhất. Đừng đợi đến khi giá đất tăng rồi mới tiếc, bởi lúc đó, sự chậm trễ hôm nay có thể trở thành gánh nặng ngày mai. Sự chủ động hôm nay chính là bảo đảm cho tài sản của ngày mai. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực nhất về luật đất đai và đầu tư bất động sản có thể ảnh hưởng đến túi tiền của bạn.